Đây là mình trong một sự kiện giành 500 đô trong Minecraft. Và tất nhiên mình không giành được chiến thắng. Nhưng trong đó có một thử thách là mình phải bắt cua trên block tàng hình để đến phía bên kia. Và trong khi mình đang mò đường thì đó có phải là người chơi khác ở phía bên kia không? How? Ok, chắc chắn họ đã sử dụng gì đó để trợ giúp. Hóa ra là họ sử dụng màn hình F3. Màn hình F3? Ồ, bạn có thể xem được vị trí block mà bạn đang chỉ vào, kể cả nó là block tàng hình. Nhưng mà Sida không phải block sẽ hiện viền khi chỉ vào sao? Đúng thế, nhưng mình đang chơi trong chế độ phiêu lưu, và chế độ phiêu lưu thì không có viền. Một cái OP khác của cách này chính là phạm vi của nó là tận 20 block. Ok, mình nên biết để nó sớm hơn. Nhưng mà F3 còn nhiều thứ khác nữa. Nó có tác dụng gì không? Câu trả lời có, sau khi mình bỏ ra hàng giờ để sử dụng Google Dịch. Ví dụ nó có thể giúp bạn tìm biome. Và còn nhiều thứ khác nữa. Trước tiên thì để bật màn hình F3 hay màn hình sửa lỗi thì các bạn nhấn nút F3. Ở bên góc trái ta có các thông số cơ bản như khoe tốc độ khung hình, setting. Xuống dưới ta có C là phần của trang trước mặt, trên tổng số phần của trang xung quanh bạn. Đây là phần của trang dưới ngoài trang, tức là chiều dài, chiều rộng, chiều cao là 16 block. Còn trang là nhiều phần trang chồng lên nhau từ đáy lên đỉnh thế giới. Thế thì nó có ích gì? Nhiều người nói rằng số C thứ nhất nhảy lên cao thì trước mặt bạn sẽ là hang. Nhưng tại sao lại thế? Chính xác vì số C này chỉ tính phần chăng mà nó lộ ra không khí. Nên nếu chăng toàn block hay chăng không có gì sẽ không được tính. Để dễ hiểu thì nó như bạn đang chơi trong chế độ khán giả. Bạn chỉ có thể nhìn thấy block lộ ra không khí, chứ không nhìn thấy block đã bị che. Và tất nhiên bạn cũng không thể thấy không khí. Nên C này thường tính hang hay bề mặt tường. Và số hang đó nằm trong phạm vi tầm nhìn, không đảm bảo là nó sẽ nằm gần bạn. Nên bạn nhớ giảm tầm nhìn và cả FV nếu muốn tìm hang ở gần. Tiếp theo, đây là phạm vi trang Minecraft đang sử dụng. Nếu bạn chơi server với khoảng tầm nhìn nhỏ hơn khoảng tầm nhìn cho cài đặt của bạn thì nó sẽ sử dụng phạm vi của server. Đây là cách để biết khoảng tầm nhìn của server mà bạn đang chơi. Còn SD là khoảng phạm vi mà mọi thứ sẽ hoạt động, như mod sẽ di chuyển, cây sẽ mọc. EA là thực thể trước mặt trên tổng số thực thể xung quanh bạn. Cái này thường được sử dụng để tìm Bastion vì Bastion có nhiều Piglin và chúng được ưu tiên spam. P là số hiệu ứng, T vẫn là tổng thực thể, tên thế giới mà bạn đang ở. Đây là tọa độ của bạn trong thế giới, XZ là tọa độ phương ngang, còn Y là tọa độ phương thẳng đứng. Tọa độ của bạn nhưng là tròn theo block. Tọa độ của bạn trên mỗi trang. Vị trí của rương kho báu, hướng bắt đầu của Stronghold luôn nằm ở tọa độ trang cố định, nên bạn có thể tìm chúng nhờ thông số này. Và một điều đáng lưu ý khác, nếu màn hình F3 của bạn bị thiếu thông tin thì là do bạn đang bật Reduce Debug Info. Tọa độ tính theo trang. Facing, hiển thị hướng của bạn đang nhìn. X là hướng đông, X tăng. West là hướng tây, X giảm. South là hướng nam, Z tăng. North là hướng bắc, Z giảm. Bên cạnh là góc nhìn của bạn theo chiều ngang và góc nhìn của bạn theo chiều dọc. Góc ngang có thể sử dụng để tính tọa độ Stronghold. Bạn có thể tự tìm hiểu vì nó nằm ngoài phạm vi của video. Glide Line là độ sáng nơi bạn đang đứng. Đây là sự kết hợp giữa ánh sáng mặt trời và ánh sáng của block. Quái vật spam tại nơi ánh sáng bằng 0 nên bạn có thể dùng cách này để kiểm tra khu nhà của bạn hoặc máy farm của bạn đã đủ sáng hay chưa. Chỉ số này gọi là high map, nó độ cao bề mặt hay độ cao block cao nhất ở nơi bạn đang đứng. Bạn trở về từ một chuyến đi mine, bạn đào thẳng lên mãi nhưng chưa thấy mặt đất đâu. Rồi mấy phút sau bạn lên đến nơi thì bạn nhận ra bạn đào phải một ngọn núi to đùng. Chỉ số này có thể giúp bạn tránh những ngọn núi chết tiệt này bằng cách tìm nơi có chỉ số này thấp nhất và đào thẳng lên. Hay nó có thể giúp bạn dịch chuyển qua block. Bạn chỉ cần ngọc Ender nhìn lên, đảm bảo rằng nó chỉ dày một block bằng cách kiểm tra hai độ cao này có bằng nhau không. Ném pơ hơi nghiêng về phía tường và giữ nút nhảy. Thế là bạn có thể leo lên bedrock hay tăng tốc màn chạy của speedrun của mình rồi.
Mình vừa nhận ra rằng bạn có thể làm vậy với 2 lớp block. Còn dài hơn thì bạn chỉ cần ném thêm pơ thôi. Còn M là độ cao của block chặn chuyển động. Có nghĩa là không bao gồm nước, cỏ, dây leo, vì bạn có thể đi qua chúng. Hàng bên dưới cũng tương tự, nhưng nhiều thông tin hơn. O cho đáy biển. ML cho block không chặn chuyển động và không tính lá, khá hữu ích để tránh bị lừa bởi những cây khi đào thẳng lên. Nhưng hàng thông tin này không có khi bạn đang chơi server. Biome tên môi trường tại vị trí bạn đang đứng. Đây là độ khó khu vực của game, nó sẽ tăng dần theo số ngày trong Minecraft mà bạn chơi. Và đây là số ngày bạn đã chơi. Cho những ai không biết thì một ngày trong Minecraft dài 20 phút. Holy, chúng ta có một hàng dài ở đây, nhưng mình chỉ thấy 2 cái đầu tiên là hữu ích. Các thông số này liên quan đến việc tạo địa hình trong game. T là nhiệt độ tại vị trí, còn nhiệt độ của biome thì nằm ở đây. Giá trị T này còn thay đổi theo độ cao, như càng lên cao càng lạnh, T càng thấp. Và tất nhiên bạn có thể dùng cách này để tìm biome tuyết với chỉ số T thấp, sa mạc với chỉ số T cao. Tiếp theo là V, độ ẩm. Như biển và tuyết có độ ẩm cao, Ba Lan sa mạc có độ ẩm thấp. C cho độ trũng. Giá trị này dưới âm 1,2 thì biome sẽ là đảo nấm. E là độ phẳng, D là độ sâu, W là độ kỳ quặc. Những cái còn lại không có tác dụng gì. Và cuối cùng lại là một đống thông tin khác. Chăng mod có thể spam. M là tổng số quái vật xung quanh bạn. C là động vật. A là mod môi trường, hiện tại thì chỉ có rơi thôi. Một A khác cho Axolotl. U là động vật trong nước dưới lòng đất, 2 mực phát sáng. Tiếp đến là W, động vật dưới nước nhưng chỉ có cá heo và mực, còn cá thì phải tính đến W thứ hai. Và M khác nữa là Guardian. Sang bên phải ta có thông số cơ bản của máy tính, mức sử dụng tài nguyên, block đang chỉ vào, nước hoặc lava đang chỉ vào, và thực thể đang chỉ vào. Có một số thông tin về block khá hữu ích, như có silphid trong block gạch đá hay không. Redstone có độ mạnh là bao nhiêu. Yep, và nó là tất cả mọi thứ bạn cần biết về F3 trong Minecraft. Mình sẽ làm phần 2 nếu có nhiều người thích video này. Chúng ta vẫn còn cái hình tròn này và một đống lệnh liên quan đến F3 nữa. Ok, mình đi thở oxy đây.